để em trai có thể đỗ được thành Bắc. Mỗi ngày đều bắt nó ăn não sống của gia cầm và côn trùng. Tôi đã có ý tốt ngăn cản. Kết quả là em trai đến cả đại học bình thường cũng không đỗ, nhưng lại đổ trách nhiệm lên đầu tôi. Cuối cùng cả nhà đẩy tôi vào dòng xe cộ và khiến tôi mất. Mở mắt ra, tôi đã được sống lại ở bên cạnh bà nội. Đặt bát não lợn đầy máu trước mặt em trai tôi. Bà nội thương cháu. Ăn cái này đi. Chắc chắn cháu sẽ đỗ trạng nguyên. Thứ này chưa nấu mà ăn được sao? Được chứ, sao lại không? Năm ngoái, thằng bé ở làng bên Đỗ Thanh Hoa. Cháu còn nhớ không? Bà nội nó bảo với bà là vì cho cháu gái ăn não sống mới Đỗ Thanh Hoa. À, con nhớ. Con bé đó mà Đỗ Thanh Hoa, khiến cả làng mình sốc luôn. Nghe bà nội nói. Bố mẹ tôi nhìn nhau đầy bất ngờ, nhưng vẫn có chút lo lắng. Nhưng... Này, não lợn này không thể nấu chín rồi mới cho yêu tổ ăn sao? Ăn sống luôn, tôi lo là... Cầm miệng. Bà không có hiểu biết à? Nấu chín thì chất dinh dưỡng mất hết rồi còn đâu. Mẹ tôi lập tức im lặng, nhìn sang tôi cầu cứu. Thấy tôi im lặng, bà lại thúc vào lưng tôi. Bao Trịnh, con đọc sách nhiều. Con thấy ăn não sống này có được không? Ăn não sống này thật sự có thể đỗ Thanh Hoa không? Con cũng muốn đỗ Thanh Hoa. Yếu tổ không ăn. Vậy bà nội để con ăn nhé. Hứa Diệu Tổ lập tức giật lấy muỗng từ tay bà nội, múc một thìa não lợn sống lớn và nhét vào miệng. Khuôn mặt nó nhăn nhó đỏ bừng vì khó nuốt. Giỏi quá, cháu trai lớn của bà sắp thành trạng nguyên rồi. Bà sắp thành bà nội trạng nguyên rồi. Diệu Tổ, ăn hết cái này đi. Bà nội lại đi lấy thêm cho cháu. Con không ăn, con không muốn ăn nữa. Thứ này khó ăn quá. Diệu Tổ nhà mình không thích đâu. Đừng ép nó nữa mà. Để con ăn, con ăn. Con không muốn lấy chồng. Con cũng muốn đỗ Thanh Hoa. Sau này con còn muốn đi du học nữa. Ba mẹ con đã quyết định gả con đi. Cả tiền sính lễ cũng đã bàn xong. Bây giờ nghe con nói muốn đỗ Thanh Hoa, Diệu Tổ và mẹ con đều lo lắng. Con nằm mơ à? Con phải đi lấy chồng. Phải đi làm. Phải kiếm tiền về cho nhà. Mẹ im lặng. Không thấy con mình khó chịu sao? Mẹ nói gì đi? Mẹ, đừng bắt Diệu Tổ ăn thứ này nữa. Để con qua làng bên hỏi rõ đã. Nếu chuyện đúng như mẹ nói, lúc đó cho Diệu Tổ ăn cũng không muộn. Mày đúng là có vợ quên mẹ. Chỉ bị vợ nói vài câu mà mày nghi ngờ tao. Diệu Tổ là đứa cháu duy nhất nhà họ Hứa. Tao làm sao có thể hại nó được? Nếu ai cũng biết cách này, chẳng lẽ mọi đứa trẻ đều thành trạng nguyên? Chuyện này cần phải suy nghĩ thêm đã. Đồ trời đánh, mày không tin tao à? Ngày mai tao sẽ gọi chị Vương qua đây, để bà ấy nói rõ cho chúng mày nghe. Kiếp trước, tôi đã biết rõ, chị Thanh Thanh đỗ Thanh Hoa là vì chị ấy học giỏi từ nhỏ, không hề liên quan gì đến ăn não sống. Chỉ là chị ấy luôn giấu kín và sống giản dị. Ngày hôm sau, bà nội chị Thanh Thanh là bà Vương đến. Nghe ba hỏi về chuyện chị Thanh Thanh đỗ đại học. Bà Vương, người đã nhận tiền của bà nội tôi, bắt đầu ba hoa. Thanh Thanh nhà tôi học hành vốn dĩ không tốt. Việc nó thành trạng nguyên, tất cả đều nhờ vào bí kíp gia truyền của nhà tôi. Nghe vậy, bà tôi mới yên tâm. Tiễn bà Vương xong, bà nội tôi bắt đầu nhờ vào khắp nơi tìm não gia cầm, thậm chí cả não côn trùng để cho Yếu Tổ ăn sống. Diệu Tổ vừa ăn vừa nôn. Vừa nôn vừa ăn. Tôi cắm cúi vào bát cơm. Nhìn biểu cảm của Hứa Diệu Tổ, tôi lại ăn ngon miệng hơn. Cuối cùng phải nói thêm một câu. Sắp Tết rồi, coi giữ gìn sức khỏe đấy nhá. Đừng quên đăng ký kênh và like video đó. Kiếp trước, tôi tốt bụng ngăn em trai ăn não sống, nhưng lại bị cả nhà đánh chết tại chỗ. Sống lại một kiếp, tôi mặc kệ em trai ăn não sống, tưởng rằng sẽ thoát được một kiếp nạn. Ai ngờ cả nhà lại muốn hai trạng nguyên, thậm chí ép tôi ăn não sống. Tôi sợ đến mức phun hết cơm ra khỏi miệng. Hứa Triệu Anh bị điên à? Đúng vậy, sao tôi không nghĩ ra chứ? Một nhà hai trạng nguyên, đó là chuyện vinh dự biết bao.
Bà nội vừa nói, vừa múc nửa bát não thỏ sống từ bát của Hứa Diệu Tổ đưa cho tôi, còn trộn thêm ít cơm hòa cùng óc côn trùng, đưa đến trước mặt tôi. Thứ tốt như này để dành cho con ăn. Thật là rẻ cho con quá. Loại rẻ như này tôi thật sự không muốn nhận. Mẹ tôi chẳng phải từng nói sau khi tôi học xong cấp 3 sẽ gả chồng sao? Nếu tôi thi đỗ trạng nguyên, thì làm sao mà lấy chồng? Con thi đỗ trạng nguyên vẫn có thể lấy chồng. Đến lúc đó còn có thêm học bổng nữa. Dì Vương nói rồi, nếu Khinh Khinh thi đỗ trạng nguyên, trường học và huyện sẽ thưởng một khoản lớn. Thêm cả tiền sính lễ. Biết đâu có thể mua nhà cho Diệu Tổ ở thành phố. Cháu nhanh đi thi trạng nguyên để mua nhà cho Diệu Tổ. Nhưng thành tích của cháu tốt hơn Diệu Tổ. Nếu cháu ăn thì Diệu Tổ còn thi đỗ trạng nguyên được không? Chuyện sau này, không được, cháu uống ít thuốc lại vài ngày. Diệu Tổ là nam đinh chống đỡ dòng họ nhà Hứa. Nhất định phải làm trạng nguyên. Cháu mới là trạng nguyên. Con gái như cháu chỉ đáng đi lấy chồng, làm việc kiếm tiền cho nhà này. Bố mẹ tôi cũng đồng tình với bà nội. Tôi đã thoát được một lần nguy hiểm. Những ngày tiếp theo, mỗi khi thấy Hứa Diệu Tổ ăn nạo sống, tôi ngồi đối diện, giả vờ thèm thuồng đến chảy nước miếng. Thậm chí, có lần, lợi dụng lúc Hứa Diệu Tổ không chú ý, tôi đưa muỗng vào bát của cậu ấy để múc nạo sống. Giả vờ như muốn ăn trộm. Hứa Diệu Tổ nhìn thấy, liền nhanh chóng ôm chặt lấy bát của mình. Bà nội, chị ấy muốn ăn trộm suất ăn trạng nguyên của con. Bà nội liền quát lớn. Đồ chết tiệt, dám tranh ăn với em trai, đi mà cút ra ngoài. Cuối cùng, tôi đã được vào ở những ngày ở ký túc xá. Tôi chăm chỉ học tập, với hy vọng thoát khỏi gia đình. Cho đến lần thi thử cuối cùng trước kỳ thi đại học, thầy cô trong trường đã tìm đến tôi. Khúc Chiêu, theo thói quen cũ nhé, cậu ăn nhiều nạo sống như thế. Chẳng lẽ không muốn kiểm tra xem có hiệu quả không? Bà nội bảo chỉ có tác dụng trong kỳ thi đại học thôi. Hứa Chiêu, đừng tưởng tôi không biết cậu đang có ý đồ gì. Suất ăn trạng nguyên không phải không thể chia cho cậu, nhưng đừng nghĩ có thể ăn nhiều như tôi. Trong các kỳ thi trước, tôi đều giúp cậu ta gian lận, lần này cũng không ngoại lệ. Thậm chí, điểm của Hứa Diệu Tổ còn vượt qua tôi. Khi điểm thi được công bố, bố mẹ và bà nội vui mừng khôn xiết. Tôi đã nói mà, suất ăn trạng nguyên chắc chắn có tác dụng. Còn chưa đến kỳ thi đại học, Diệu Tổ đã đạt được điểm cao thế này. Thật là tài giỏi. Đúng vậy, đúng vậy. Nhà họ Hứa mà có một trạng nguyên. Đúng là chuyện vẻ vang tổ tông mà. Tôi sắp trở thành mẹ của trạng nguyên rồi. Con trai tôi giỏi quá. Và khi thấy hiệu quả rõ rệt, cả nhà càng thêm nhiệt tình. Ngày nào cũng cho Hứa Diệu Tổ ăn não côn trùng, não lợn với số lượng lớn. Hứa Diệu Tổ ăn liên tục nửa tháng. Cuối cùng cũng bắt đầu có biểu hiện không ổn. Một ngày, khi đang học thể dục, Hứa Diệu Tổ đột nhiên ôm bụng, vất vả giơ tay lên. Thầy giáo. Chưa kịp nói hết, một mùi hôi thối nồng nặc từ người cậu ấy bốc lên. Diệu Tổ, cậu bị tiêu chảy rồi à? Cả lớp học cười ồ lên. Hứa Diệu Tổ mặt mày tái mét, ngã xuống đất. Cuối cùng, cậu ấy được cấp cứu và đưa vào bệnh viện. Chỗ quan trọng có vấn đề rồi. Bố mẹ và bà nội tôi đều đã đến. Đứa trẻ này bị viêm dạ dày cấp tính. Chế độ ăn uống của nó dạo này thế nào? Con trai tôi dạo này ăn rất nhiều não lợn, não thỏ. Còn ăn cả côn trùng nữa. Cuối cùng, có một câu tôi muốn nói thêm. Giữ gìn sức khỏe ăn Tết. Đừng quên đăng ký kênh đấy.